Hi, xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh của Casting TV. Sau buổi ghi hình của tập 22 thì đến đó bất ngờ nhận được những dòng tin nhắn của bà chị mình nói là sẽ đãi cả nhà đi ăn một cái quán có tên là Bến Thượng Hải Tứ Xuyên Vị Quán, nằm ở số 138 Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn. Sau đó là chị mình cũng đã có đặt bàn đúng 18 giờ trong ngày hôm sau. Thì khi cả nhà mình ghé đến quán Bến Thượng Hải thì thấy thiết kế màu sắc, trang trí, họa tiết màu gỗ đèn đều mang phong cách Trung Hoa rất đặc biệt. Nhân viên cũng rất là vui vẻ, đón tiếp phục vụ rất là tận tình. Menu ở đây cũng rất là đa dạng, chỉ từ 39.000 một món. Và chị mình đã order đúng 10 món vào từ lúc nào mà cả nhà mình không hề biết. Trong đó thì có lẩu, cơm chiên, gỏi bò, bánh cuốn, gà xào, bánh bao, há cảo, xíu mại và sủi cảo. Trời ơi, đồ ăn ở đây cũng rất là ngon nha, ăn hết 9 món ngoại trừ một phần lẩu thập cẩm sa tế mà cả nhà mình ăn no hết trơn rồi, cuối cùng phải gọi nhân viên mang về, khi nào đói cuối cùng phải lấy ra ăn tiếp. Còn chần chờ gì nữa, hãy cùng đi đến nhà hàng Bến Thượng Hải để trải nghiệm đại tiệc ẩm thực Trung Hoa này nhé.